Bằng thành ngọc khiết thế này, nếu bổn vương không đếm thử hương thơm, thì sao có thể coi là vương phi của ta được? Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết, ban hôn cho đích tử Lâm gia gả cho Hoài Bắc Vương làm phi. Vương đạo, lập tức phụng chỉ nhập phủ. Người không phận sự lùi ra, nam nhân mà làm phi sao? Cậu lại phải gả cho Hoài Bắc Vương. Người trên tay ngài ấy còn nhiều hơn cả hắc bạch vô thường đoạt lấy, lại thành hôn giữa đêm khuya. Đây chẳng phải rõ ràng là muốn làm minh hôn sao? Lâm công tử phen này lành ít dữ nhiều rồi. Bệ hạ vạn tuế, vạn vạn tuế. Vương gia thiên tuế, thiên thiên tuế. Tân nương qua cửa, cất kiệu. Người cẩn thận bước đi, nô tỳ đến ngay. Hoài Bắc Vương trước này vẫn luôn ở trong quân doanh thao luyện, chưa từng hồi phủ. Hỉ nương, dìu người mới vào cửa. Vâng vâng vâng, nô tỳ tuân mệnh. Chuyện này, sao lại có lý lẽ bái đường với một chú chó chứ? Nhất bái thiên địa, hòa thuận đầm ấm. Nhị bái cao đường, mẹ chồng con dâu thuận hòa. Phù thề giao bái. Đáng thương cho Lâm công tử, một bậc văn nhân, vậy mà phải chịu sự sỉ nhục thế này. Vương đó từ nhỏ đã lớn lên ở bên nói diện mạo gớm ghiếc, chỉ nhìn thoáng qua cũng đủ giật mình gặp ác mộng. Lễ thành, có người bảo ngài ấy ở biên cương còn dùng hộp sọ người để uống rượu đấy. Đây chẳng phải là kẻ dã man sao? Vương gia vẫn còn ở trong binh doanh, vương phi cứ ở yên chờ đợi là được. Vương gia và Lâm gia là kẻ thù không đội trời chung đấy. Công tử thật sự. Vương gia hồi phủ ở Đông Tẩm Điện. Người đâu? Bổn vương đương nhiên không thể lạnh nhạt với vương phi trong đêm tân hôn được. Dẫn đường. Vâng. Muốn giết ta sao? Ngươi còn chưa đủ tư cách. Sợ rồi, sao không cầu xin tha mạng? Xin ngài buông tha cho Lâm gia. Thì ra là kẻ câm, thú vị đấy. Rất thơm. Nam nhân này có thể ngửi thấy mùi hương trên người mình. Chuyện này sao có thể? Hương thơm của Khôn Trạch chỉ có người mang huyết mạch Lâu Lan mới ngửi được. Ngươi là Khôn Trạch. Ngươi có biết phụ thân của bổn vương đã bị nhạc trượng hãm hại oan uổng thế nào không? Chỉ vì mẫu thân của bổn vương là người Lâu Lan. Ông ta quy chụp phụ thân bổn vương cấu kết với địch phản cho một cái mũ phản nghịch lớn như vậy, bắt giam cả nhà. Không ngờ nhạc trượng trong phủ lại cũng nuôi nấng người Lâu Lan vì tiền. Nước mắt của nữ nhân cũng thật là thơm. Nếu như không nghe lời, bổn vương có thể ném ngươi vào quân doanh. Rất nhiều người trong số họ là người Lâu Lan. Biết đâu chừng có thể ngửi thấy mùi hương của ngươi. Để bọn chúng nếm thử hương vị Khôn Trạch đã lâu không được thấy. Mình chưa chết. Bằng thành ngọc khiết thế này, nếu bổn vương không nếm thử hương thơm, thì sao có thể coi là vương phi của ta được? Y biết, nếm hương cũng là một loại khế ước. Một khi tuyến thể sau gáy của Khôn Trạch từ đó về sau cả đời này chỉ có thể thuộc về người đó. Khóc lóc cái gì? Bổn vương không có hứng thú với nam nhân. Nếu đã gả tới đây thì giữ đúng bổn phận. Bớt bày ra bộ dạng này đi. Muốn sống sót bên cạnh bổn vương thì chỉ có hai chữ: vâng lời. Khống chế lại mùi hương của ngươi cùng với những tâm tư không nên có. Bổn vương nhìn thấy người của Lâm phủ đã thấy buồn nôn rồi. Đi ra, vương gia đã lâu rồi không nổi nóng lớn như vậy. Chắc là thật sự chán ghét vương phi mới rước qua cửa rồi. Ta lại thấy vương phi này khá tốt mà, trắng trẻo sạch sẽ, mọng nước biết bao, rất thích hợp để vương gia chúng ta làm phòng ấm. Người lấy nho ở đâu ra vậy? Sao không phần ta một chùm? Y lấy trộm trong lễ thành hôn của vương gia đấy. Với thái độ hiện giờ của vương gia, em là tương lai sẽ chẳng có ngày lành đâu. Các người từng thấy kẻ nào vương gia trướng mắt mà nhận được kết cục êm đẹp chưa? Ngươi điên rồi. Đây là hôn sự do đích thân thánh thượng ban. Trình tấu chương chiến sự Tây Nam lên đây. Rõ. Bẩm báo vương gia, vương phi ngất xỉu rồi. Ảnh tứ, có thuộc hạ
kêu thái y đến đó xem sao. Vương phi tỉnh rồi, thuốc này phải uống khi còn nóng, thân thể mới mau chóng hồi phục. Vương gia không có mặt. Y thậm chí còn không biết tối qua vương gia có từng ghé qua hay không. Thật đáng thương. Vương phi dung mạo tựa như hoa, vậy mà vương gia lại chẳng mảy may để tháng sau này trong vương phủ, em là gian nan vô ngần rồi. Nghe đầu mạn Tây Nam lại rộ lên khói lửa chiến tranh, vương gia mà dấn thân vào bận rộn, chắc chắn sẽ bẵng quên luôn y. Chà, phong cảnh vương phủ nhà vương gia đúng là nên thơ quá đỗi, mỹ nhân điểm xuyết mới có thể làm bừng sáng, khung cảnh cỡ này chẳng phải chốn nào cũng hiện diện đâu. Bọn họ đang chê giễu việc mình câm sao? Cái tiểu yêu tinh này, đến phủ ngần ấy thời gian, mà ngay cả lối đi cũng chưa thuộc rành rẽ. Gần đây Vương Phi thế nào rồi? Bầm, Tây Tịnh viện của Vương Phi chỉ có dăm bà gia nô quét tước dọn dẹp. Bình thường ăn uống cũng không ngon miệng, lại thêm kinh sợ sinh sốt 2 hôm. Hiện tại tình trạng đã cải thiện nhiều rồi. Vương gia có muốn đích thân ghé xem thử không? Đây là bản tóm tắt thần thế Vương Phi theo lệnh ngài điều tra, là do tiểu thiếp Lâm gia sinh ra, tuyệt nhiên không phải đích tử, dường như ý phải chịu nhiều tủi nhục trong Lâm phủ. Trong tấu chương này đều là lời bộc bạch của nô bộc gia bị đuổi khỏi Lâm gia. Đang ở đâu? Bẩm vương gia, Vương Phi vừa rồi bức hụt ở hoa viên, bôi thuốc xong hiện đang rất khó ở. Xì. Đường xá. Vương gia. Yểu điệu. Yếu đuối đến mức này mà còn vọng tưởng phục thị bổn vương. Ngươi khóc lóc cái gì? Chẳng lẽ bổn vương bắt nạt ngươi hay là định nuốt chửng ngươi? Ta khao khát được phục thị vương gia, chỉ là trong lòng em rể đau đớn. Làm sao? Nếu bổn vương nói đêm nay muốn thị tẩm, ngươi cũng thuận tình sao? Giờ phút này lại không còn làm cao nữa à? Thở ra. Thế này vương gia đã bằng lòng chưa? Nếu đã là vương phi của bổn vương, hiển nhiên phải túc trực bên cạnh bổn vương rồi. Đau. Mỏng manh đến vậy sao? Vương gia. Ngươi lui tới đây có việc gì? Trần quản sự báo cáo rằng ngài vẫn chưa dùng bữa. Mang đi. Quá trớn. Trông mong bổn vương ăn đến thế cơ à? Đã hạ độc vào trong rồi sao? Cái này do chính tay người nấu. Vâng. Làm sao vương gia tinh ý đoán được là ta làm? Có chuyện gì mà bổn vương không tỏ tường? Cớ sao lúc này lại hết run sợ trước bổn vương rồi? Ai trong thiên hạ cũng em dè, sao ngươi lại dừng dưng? Vương gia tuyệt nhiên không phải người tàn ác. Bổn vương là người tử tế. Bổn vương từ trước đến nay chưa bao giờ mang danh. Nếu manh tâm trêu chọc, phải cân nhắc xem bản thân có gánh vác nổi hậu của không. Vương gia, ngươi rời gót đi, từ giày về sau đừng lui tới nữa.
Lần sau mình quyết tâm sẽ tôi luyện tay nghề hơn. Lão gia quay về rồi, nhốn nháo hoảng hốt, còn ra thể thống gì nữa? Còn ai vào đây nói nhanh, Phi hồi phủ thiếu gia hồi phủ rồi, quả là tạo nghiệp. Lão gia, bên ngoài có biết bao nhiêu ánh mắt đang dò xét đấy, cho dù có nổi trận lôi đình thì hình thức bên ngoài cũng phải chu toàn. Ta ước nguyện được diện kiến mẫu thân. Lão gia đang nghênh đợi người ở chính sảnh đó. Ta ước nguyện được diện kiến mẫu thân. Lão gia hạ lệnh người bước tới chính sảnh, kính mời Hoài Bắc Vương phi. Lão gia, Viễn Tu dập đầu thỉnh an phụ thân đây này, còn vác mặt về. Tài trời thật đấy. Ấy ra, lão gia bớt giận, chớ tức giận, xót xa cho gương mặt kiều diễm này biết bao. Mau tường thuật cùng mẫu thân xem nào, Hoài Bắc Vương có cưng chiều sủng ái con không? Bậc trưởng bối cất lời, lẽ nào con không biết? Mở miệng thừa thốt, chuỗi ngày lưu lại vương phủ rốt cuộc đã bày trò gì? Có nhận thức được vì không? Vì nguyên cớ từ mày mà lão gia bị giáng thế mà vẫn còn trơ trẽn mò về đây. Giao trọng trách trừ khử mày đã xử lý ra sao? Cất rồi? Công nuôi nấng mày, hóa ra để mày bôi trò để toàn bộ kinh thành chế giễu Lâm gia này. Nhi tử nhà ta đi làm vương phi cho nam ngươi không trừ khử được hắn, lại còn dám vác mặt về, khiến phụ thân nhà ngươi tủi nhục vô bờ. Kẻ câm này, cớ sao lúc trước không giải quyết sớm cho khuất mát làm ông nhục thanh danh Lâm gia? Đâu chỉ riêng phụ thân, ngày nào Hoài Bắc Vương còn cắm chốt tại kinh thành. Lâm gia chúng ta vĩnh viễn không ngóc đầu lên nổi. Khám xét xem trên người nó có dấu vết bị Hoài Bắc Vương động tay động chân trên triều đình hôm nay Tiêu Nham mạnh miệng hạch tội đều là do nó xúi giục. Biết đâu lòng dạ nó đã phản bội gia đình mình rồi. Đúng vậy, người đâu? Lột tung y phục của nó ra. Thứ quái thai như mày, vừa lọt lòng đã mang tiếp số đầy đọa rồi. Dù sao thì cũng chỉ là một kẻ câm, chẳng hé răng nửa lời được. Chắc hẳn vương phủ cũng vứt nó lăn lóc xó xỉnh nào thôi. Quanh quần chẳng có lấy vài mống hạ nhân để ý. Hoài Bắc Vương giá lâm. Hiểu lầm, đây thầy đều là hiểu lầm. Không hay biết vương gia thân trinh, thứ lỗi bề tôi tiếp đón chậm trễ. Bổn vương sao gánh vác nổi danh xưng vương gia từ cửa miệng Lâm đại nhân. Bổn vương đinh ninh xảy ra tai ương gì tại trời, mà giờ này vương phi vẫn bặt tăm. Té ra là nhạc trượng đại nhân đang mở tòa án riêng để luận tội ở đây sao? Đâu có. Từ thuở nhỏ đứa trẻ này đã khuyết thiếu phép tắc, sợ rằng trong vương phủ nó gây ra điều ngang trái, hạ thần mới răn đe để nhắc nhở đạo hiếu. Vương phi của bổn vương từ khi nào lại cần Lâm đại nhân lên mặt chỉ giáo? Vương gia vừa chân ướt chân giáo từ biên ải còn xa lạ với khuôn phép tại kinh thành. Xưa nay ở nhà nó được nuông chiều quen thói, lần này ghé nhà lại hỗn xược không biết lớn nhỏ. Hạ thần đành trừng phạt đôi chút. Người của bổn vương mà Lâm đại nhân cũng to gan đụng chạm, xem chừng hoàng thượng ban thưởng bài học vẫn chưa thấm vào đâu. Đủ rồi, bổn quan từ nay sẽ tuân thủ nghiêm ngặt. Lâm phu nhân nên cẩn trọng hành sáu, đao kiếm không có mắt đầu. Bổn vương chỉ lưu ý một lần duy nhất. Nếu lần sau còn dám đụng đến vương phi của ta, thì thủ cấp treo trên cổng thành ngày mai. Chưa biết chừng sẽ là của ai đâu. Vương gia răn dạy phải lắm. Sao lại đông đỗi này? Lúc sáng ban mai rời nhà vẫn còn nguyên vẹn cơ mà. Mau đi lôi Trịnh Đông Hàn tới đây, khẩn trương đi mời Trịnh Thái Y. Liễu điệu tới mức này, mà còn to gan một mình quay lại Lâm gia, mật gấu cũng khá đấy. Bổn vương mà không can thiệp kịp, hôm nay em là lão già kia đã đày đọa ngươi tới mức nào rồi? Nói, có đau không? Ngươi sồng sộc, vội vàng cái gì, làm như Tiêu Trạch bị ám sát sắp lìa đời tới nơi. Chết tiệt, mùi hương gì mà ngào ngạt thế này? Khôn Trạch từ đâu chui ra vậy? Ngươi không mở miệng nói được lời tốt đẹp còn không mau lết qua đây trần bệnh. Ái cha, ngươi có thể làm vương gia bồn chồn đâu có nhiều, lại còn đích thân túc trực ở đây. Ngài nhặt đâu ra vị mỹ nhân này để ta khám vậy? Dám đụng chạm lung tung, không sợ bổn vương chặt tay ngươi à? Vương gia, ngài đã yên bề ra thất rồi, ra là đoạt mạng, không sợ hù dọa tiểu mỹ nhân của ngài sao? Tiểu mỹ nhân này là Khôn Trạch. Hương thơm này,
Ta lăn lộn ở biên giới gặp bao nhiêu khôn trạch lâu này mà chưa từng ngửi thấy mùi hương nào đồng được như vậy. Không hợp lý chút nào. Dĩ nhiên là ta đang khám bệnh rồi. Vương Phi mỗi ngày ăn 3 bữa, ăn vào rất ít. Mấy ngày trước cứ lâm bệnh ly bì, trạng thái cũng lờ đờ, đều dùng những loại thuốc bồi bổ khí huyết do lang trung bên ngoài kê. Tiểu mỹ nhân này là khôn trạch, chỉ là từ nhỏ sống trong điều kiện không mấy lý tưởng, ăn uống thiếu thốn, chất bổ không đủ, bản chất cốt nhục đã suy nhược rồi. Hơn nữa qua việc xem mạch, từng bị ép uống thứ thuốc hại ngay từ nhỏ đã tàn phá sức khỏe. Nguyên nay lại trùng lúc cậu ấy bước vào thời kỳ trưởng thành, sợ rằng đã xuất hiện triều kỳ. Mọi chuyện khớp rồi, khôn trạch vốn dĩ phải dựa vào hơi ấm của Càn Nguyên mới duy trì được sinh lực, đến lúc triều kỳ ngươi lại chẳng vậy thì chỉ còn cách cắn răng chịu đựng tình cổ độc ngấm sâu vào tủy, duy trì Hoài Bắc Vương ngài mới có khả năng hóa giải. Dùng phương thuốc nào giúp y khỏe lại, ngươi kê toa ngay đi. Uống thuốc. Ngài từng thấy người chúng tình cổ dựa vào ăn uống mà bình phục cậu ấy à, đang bị triều kỳ hành hạ đến mức sinh lực suy kiệt đây. Thêm nữa, loại thuốc hại thanh quản hồi nhỏ đoán chừng cũng là một dạng độc, chẳng những khiến sức vóc cậu ấy ngày một đi xuống, ngài xem những vết sẹo chằng chịt trên cơ thể cậu ấy đang phải ngày một ngày hai mà thành. Muốn cậu ấy phục hồi, em là ngài phải nếm hương của cậu ấy. Nếu không tinh lực trong cơ thể hao mòn, chắc chắn sẽ có ngày sức tàn lực kiệt. Hai người thân mật một lần, còn hiệu nghiệm hơn vạn chén thuốc. Lâm gia dẫu sao cũng là gia đình nền nếp, hành động đê tiện này sao lại xảy ra? To gan thật. Không phải chiêm bao sao? Vương gia, ngài vội vàng đi đâu vậy? Vương Phi ngài bỏ mặc à? Ngài cố nhịn chút đi. Vương gia chẳng bận lòng đến ngài, bọn hạ nhân trong phủ ít nhiều cũng tỏ thái độ lơ là, ta chân lấm tay bùn, làm việc thô thiển, không biết chừng mực. Nếu ngài thật sự cảm thấy đau, vậy mời ngự y trong hoàng cung đến xem cho. Đương nhiên ngài phải có bản lĩnh đó đã. Vốn dĩ chuyển đến vương phủ là mong được gần gũi vương gia, ai mà ngờ phải hầu hạ một kẻ tàn phế câm điếc như người, thật là xui xẻo. Ra hiệu cái gì? Ngươi định tự thoa thuốc sao? Để rồi mách với Trần quản sự ta lười biếng à? Nằm mơ đi, mau đưa tay ra đây. Đàn ông mà cũng chen chân làm vương phi. Nếu là Lâm đại nhân ta, thể diện cũng đã ném đi hết rồi, tránh né đi đâu. Phô ra bộ dạng mong manh này là để cho ai thưởng lãm. Vương gia chẳng buồn liếc mắt đâu, an phận dùm đi. Kẻ nào dám ở trong phủ của bổn vương kiêu ngạo đến mức này? Hoàng Y Văn, đây chính là người thuộc phi nương nương cắt cử đến để hầu hạ thế này, không sánh bằng cái nhân thế trong tay. Nếu may mắn làm thiếp của y, viễn cảnh bay cao bay xa chẳng phải trong tầm tay rồi sao? Ngươi đang hành xử kiểu gì bàn vậy? Tay vương phi sao lại thường tích thế kia? Là lỗi của nô tỳ, thân phận hèn mọn, hầu hạ không vừa ý vương phi, vừa định thoa thuốc, vương phi chê tay nô tỳ không êm ái, hầu hạ vụng về, tất thảy đều bị hất đổ. Thế nào, không có lời nào biện minh cho bản thân sao? Vậy ngươi muốn bổn vương đòi lại công bằng cho ngươi bằng cách nào? Tính tình vương phi dị biệt, nô tỳ thực sự bất lực trong việc hầu hạ, hay là xin ngài chuyển nô tỳ ra tiền viện cũng được, cúi xin vương gia thành toàn. Thành toàn cho ả? Lôi ả xuống phạt 50 roi, đưa về cung thục phi. Cho ả một bài học nhớ đời, nô tỳ oan uổng quá, là vương phi cố tình làm khó dễ nô tỳ. Thân phận nô tỳ của mình sao? Nô tỳ không có, xin vương gia mau nói đi, xin vương phi khai ân, vương phi tha mạng, nô tỳ không bao giờ dám tái phạm nữa, còn không bao lôi xuống. Cao dã phu, Thục phi vươn tay can thiệp sâu đến mức bổn này. Vương sẽ dùng ngay cái mạng của ngươi làm lễ vật về cùng với đầu tiên. Vương gia hẳn là đã có chút ác cảm rồi. Đường là nam nhi mà hèn nhát đến mức đó. Đây còn là thuốc tăng cường khí huyết dành riêng cho y. Vương gia ai phong lẫm liệt giường ấy, làm sao chịu để trong chốn hậu trạch của mình xuất hiện một kẻ ẻo là như y chứ? Bị người ta chà đạp đến thế mà cũng không phản kháng sao? Sao lại đỏ mặt nữa rồi? Sức vóc yếu nhất thế này, bổn vương muốn nếm hương người em là cũng không chịu nổi. Nếm hương, hậu viện của vương gia đã thay một loạt người mới, chắc chắn sẽ không còn thế lực trong cung nào dám nhúng tay vào nữa. An tâm, vương gia, dâng thuốc lên đi. Thái y đang đợi ngoài cửa. Ông ta đến đây làm gì? Em là sợ tên võ phu như ngài. Xa tiểu mỹ nhân của chúng ta thôi. Lần trước thấy sắc mặt tiểu tụy nhường kia, giờ vừa tỉnh lại đã lọt thỏm trong lòng người ta rồi. Người cũng lợi hại lắm đấy. Đi, ha ha ha. Ông ấy là thái y, đến để chữa trị cho người đấy.
Nếu không thì ra ngoài, sức khỏe khá hơn rồi. Đợi đến lần tới khi triều kỳ tái diễn, ngài nhớ lưu lại nếm hương, có thêm ngài tầm bổ, con người ta mới duy trì sinh khí được. Mấy ngày trước còn to gan lớn mật muốn tàn nếm hương. Bây giờ thái y dặn dò, ngươi lại em thẹn. Mỹ nhân đáng thương dường này mà rơi vào tay ngài, chẳng phải là phí phạm nhan sắc sao? Ngươi là vương gia thì muốn giết ai thì giết sao? Sống cùng Diêm Vương bạo ngược này, chẳng chóng thì chày cũng tổn thọ. Vương gia là người tốt. Trời đất, hai người đúng là khiến kẻ khác ngọt ngấy cả lên. Trịnh Đông Hàn bảo, nếu hàng ngày bổn vương nếm hương ngươi nhiều hơn một chút, sẽ khỏe khoắn hơn. Không được nhúc nhích, bổn vương đang trị bệnh cho ngươi mà. Hừ, cứ nhắm mắt rồi tày thế. Không em dè bổn vương lại có hành động vượt quá khuôn khổ sao? Ví dụ như động phòng. Chớ kinh sợ, cho dù là động phòng thật, cũng phải chờ sức khỏe ngươi bình phục đã. Y chưa từng suy tính rằng kẻ trước kia luôn nuôi mộng đoạt mạng mình, hiện tại lại là điểm tựa duy nhất bảo vệ y. Có việc xin bẩm tấu, vô sự bãi triều. Thần có bản tấu trình. Vài ngày trước Hoài Bắc Vương phô trương thành thế, không chỉ tự tiện xông vào phủ đệ gây huyên náo mà còn dẫn theo Nam Phi diễu võ dương oai trên đường phố. Kính mong thánh thượng hạ chỉ trừng phạt, không rõ ai khanh cho rằng trẫm nên ban thánh chỉ thế nào. Hoài Bắc Vương nghi thế cậy công, hành sự ngông cuồng là coi trời bằng vung, xem nhẹ dự trốn kinh thành còn ra ai biết chừng ở chốn biên ải xa xôi ngài ấy xưng vương xưng bá rồi dám thỉnh vấn thưởng đại nhân. Vương phi là người nhà bổn vương cất bước sang tư dinh nhạc phụ đón y về, cớ gì lại quy kết là diễu võ dương oai. Huống hồ vị vương phi này là ơn trên tứ hôn, chẳng hay đại nhân ngầm chê trách quyết định của thiên tử sao? Hoàng thượng, thần vạn lần không dám có ý đó. Bỏ đi, Hoài Bắc Vương vì trẫm mà xông pha xa trường, lập vô số công lao. Đã là việc tư gia của ngài ấy, thì trẫm với tư cách đấng quân vương cũng chẳng có cớ nào can thiệp. Về thảm họa lũ lụt vùng Tây Bắc, ai khanh có kiến giải gì chăng? Kẻ bất tài như thần. Bãi triều, Hoài Bắc Vương đán lại, thần tuân chỉ. Trưởng huynh à, đệ mới thực sự là kẻ đốt cành hy sinh cả nhi tử ruột thịt của mình thì chớ, nay lại liên tiếp dính dáng trước bại quan, sợ cái gì? Biểu tỷ của phu nhân đệ chính là Thái hậu đương triều, hai phe phái đối đầu trong triều này. Thái hậu nắm thực quyền, vị ngồi trên ngai vàng chỉ là một thân xác. Vài ngày nữa đặc sứ nước ngoài tới yết kiến kinh thành, hãy tìm một cơ hội. Đệ tự hiểu phải làm sao. Trưởng huynh là đệ. Sợ cái gì? Thanh âm của người êm tài lắm. Biết đâu Du Duệ Vương lại sủng ái ngươi. Hoàng thượng, xin ngài buông tha thần. Hứng thú của Hoàng thượng đang cao vút, ít nhất cũng nên đợi trời ngả bóng đã chứ. Chán ngắt, người nỡ làm giảm hứng thú của ta sao? Không sợ bị mang ra chém đầu à? Thần em sợ lắm. Tiêu Trạch, gương mặt vô hồn của ngươi, liệu Kiều Thê ở nhà có nuốt trôi không nhỉ? Thích ứng. Có thật không vậy? Ngươi vẫn còn để kẻ đó đến tận giờ phút này, đúng là làm ta phải nào đó chắc chắn ta phải gặp xem vị mỹ nhân khinh hài thế nào. Hoàng thượng nói đùa rồi. Mỹ nhân ngài được chiêm ngưỡng còn ít sao? Ở riêng với ta thì dẹp cái thói quân thần đi. Tấu chương hôm nay lại được dâng lên cung Thái hậu rồi. Ta làm hoàng đế của thực rành rang quá mà. Đợt trước ngươi bảo muốn nạp đích tử Lâm gia, ta còn chống đuôi Thái hậu để ban hôn cho ngươi. Có biết dạo gần đây thiên hạ đồn đại sao không? Sao cơ? Hoài Bắc Vương thắng trận vinh quang trở về, cưới nhi tử của kẻ thù giết cha, lại còn nâng niu Nam Phi sủng ái hết mực. Đồn rằng ngươi đã lãng quên cả mối thâm cừu. Tường đại nhân tấu rằng ngươi ngấm chế tạo vũ khí tại quân doanh, ý đồ tạo phản. Nhấp đống tấu chương này mà rơi vào mắt Thái hậu, ta cũng đành khoanh tay chịu trói rồi. Còn việc này nữa, nhị công tử nhà Thường gia lúc trước có vẻ hơi xuồng xã với tức phụ của ngươi. Mấy năm nay, Lâm Trưng để thu phục phe cánh trong triều, Thanh Lâu Lan. Trước kia Lâm Trưng như hay dâng nhi tử mình để lấy lòng đối tác. Nhị công tử đầu năm tính nghe đồn có ý định mây mơ một chút, chả hiểu sao mò vào Lâm khi được khiêng ra, nửa giới vĩnh biến tàn phế. Câu chuyện này cũng trôi qua bao mùa trăng rồi. Người vắng bóng ở kinh thành đến đâu hề hay biết. Nghe phong phanh nhị công tử Thường gia dạo này mê mẩn sòng bạc. Hôm nay Thường đại nhân còn mạnh miệng hạch sách người đấy. Vương gia nên vận may của nhị công tử thế nào? Hỏi cảm ơn. Dăm bữa nữa quần thần nhập cung dâng tấu, ngươi phải mang cả gia đình dự yến tiệc. Tới lúc đó, để ta chiêm ngưỡng mỹ nhân người giấu giếm ở nhà nhé. Vương phi, vương gia gọi ngài. Đại ca bị bắt rồi. Có phải vương gia đã biết chuyện hắn gả thay rồi không? Mời vương phi. Trịnh Đông Hàn y thuật thần sâu. Vậy mà sắc mặt bổn vương xem ra còn nhợt nhạt hơn mấy hôm trước. Bổn vương dọa người đến thế sao? Gầy gò quá,
Ngươi ăn mãi chẳng đắp được tí thịt nào, đến bao giờ bổn vương mới có thể nếm hương? Ta sợ một nén nhang chưa tàn ngươi đã trầu trời. Vương gia rốt cuộc là định xử tội hắn hay là muốn đe dọa hắn đây? Tên bên trong đã khai chưa? Bẩm vương gia, không chịu nổi đòn roi đã khai báo rồi ạ. Khai ra là tốt. Bổn vương đích thân giám sát hắn ký tên điểm chỉ của các ngươi đúng là quỷ quyệt. Ngươi tưởng ôm đùi lớn là có thể tự tung tự tác ở kinh thành, có giỏi thì thả lão tử ra đây. Hồi đó ngươi cũng suýt bị lão tử chơi đùa. 3 năm về trước, chính kẻ này đã chọc thủng ban đêm đột nhập tầm điện của y, bóp cổ, tát thẳng vào mặt y. Nếu không phải y dùng chậu than nện hắn bất tỉnh, thì y sớm đã bị hắn vấy bẩn rồi. Còn gã phụ thân chỉ vì vinh hoa phú quý. Sợ rồi, có ta ở đây, sợ gì chứ? Đồ súc sinh, tưởng gả cho Hoài Bắc Vương là có ông dù sao? Cha ta là lễ bộ thượng thư đấy. Ngươi hôm nay dám cư xử thế này, ngày mai cha ta thượng triều thánh thượng, lũ các người cứ chờ chết đi. Đồ hèn hạ, quên mất khi xưa Lâm gia các người hèn bọ nhà ta thế nào rồi. Còn đứng chưa ra đó làm gì? Không sợ lão tử ra ngoài xé xác người sao? Ngươi muốn thay mặt đồ hèn hạ này báo thù? Ta nói cho người hay, đồ đê tiện này không biết đã qua tay bao nhiêu gã. Vương gia, thường đại nhân đến rồi. Cho vào. Này, Tiểu Trạch, người phát điên rồi, người đúng là cuồng loạn rồi. Cha, cứu con với, cha, bọn họ bao vây bức bách con, cha, bọn họ ép con phải bán nhà ở kinh thành, con từ chối thì liền đánh đập con. Cha, người không sợ ta tâu lên thánh thượng, tâu lên thái hậu, ngươi tùy tiện dùng nhục hình, dám tra tấn con trai đại thần một cách dã man, dù ngươi mới từ biên cương trở về, cũng không có cái quyền đó. Bổn vương không có cái quyền đó. Chẳng lẽ thường đại nhân lại mơ ngủ giữa ban ngày sao? Thường Ngọc Hằng thô bạc ở sòng bài kinh thành không chịu hoàn nợ. Thường đại nhân lại vất vả ngày đêm dần tấu tấu, nhưng bổn vương lại không muốn trong nhà có đứa con như vậy. Uổng phí tấm lòng son của thường đại nhân lo cho non sông. Đại nhân chịu ký tên điểm trì, hôm nay có thể rước quý tử về rồi. Cha, đồ tiện nhân, ta quyết không tha cho người. Bắt hết bọn chúng lại. Cha, thằng danh con còn không ngậm mồm lại, cha báo quan rồi. Còn báo quan, chỉ sợ đại lý tự ập tới, bắt các người tịch thu gia sản mới phải đạo. Là thần không có mắt. Cầu xin vương gia tha cho già trẻ lớn bé nhà thần một con đường sống. Lúc trước hắn ức hiếp người, có thấy dùng mình không? Vương gia là muốn bênh vực ta sao? Chính là vì ngươi. Một khi đã bước chân vào cửa nay về sau không ai được phép hiếp đáp không được cai nghiệt với ngươi. Chỉ cần bổn vương đó sẽ là chỗ dựa vững chãi nhất chưa? Bổn vương luôn ghi oán ân oán không phải kẻ chịu thế tử của ta cũng phải như thế. Đa tạ vương gia, gia y cũng ghi nhận người vợ này rồi sao? Bây giờ thì hết hoàng rồi chứ? Có tiến bộ hơn ta tưởng. Ta đã ký xong. Thế thì thường đại nhân có thể rửa tay gác kiếm về quê được rồi. Chúc mừng. Cha, sao cha lại phải phủ phục trước hắn? Thằng nhãi Lý An Thụy đó là con rơi, rõ ràng là đàn ông, chứ chịu câm miệng à? Cha, hắn là Hoài Bắc Vương đó. Ngươi cứ một mực chọc cho ngài ấy phanh thây ngươi mới cam lòng sao? Ngài ấy là... Lâm Viễn Tù, khắc cốt ghi tâm đi. Làm nương tử của bổn vương, tuyệt đối không được phép cúi đầu nhũn nhường. Sau này phải ngẩng cao đầu lên. Y chưa từng mường tượng đến một viễn cảnh rằng sẽ có lúc rũ bỏ được đại hận rạng rỡ thế này. Có ai từng mở lời rằng ngươi kiều diễm tuyệt trần chưa? Hừ, ai từng nói? Ha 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 ha. Kỳ phát tiết tháng sau đang cận kề. Chẳng hay vương gia có chê bai y không? Vương phi tỉnh rồi, muốn thưởng gần đây trong triều nhiều việc, đoán chừng vương gia cũng bận bị kẹt cứng ở quân doanh. Ngày trước vương gia hầu như chẳng đặt chân về nhà, là nhờ có ngài ở đây ngài ấy mới về đó. Chỉ là hóng hớt được tin lũ lụt mạn Tây Bắc trầm trọng, kẻ được cử đi giải quyết lại tắc trách. Chẳng rõ hôm nay vương gia có hỏa khí không nữa. Ai ra? Mớ họa quyền này tất thảy do mẫu thân vương gia phóng bút. Xếp xó trong thư phòng lâu ngày nên sạm mốc rồi. Bây giờ lôi ra phơi nắng một dạo. Mẫu thân vương gia mang cốt nhục lâu lan, tài thư pháp hội họa xuất chúng, nghe người đời đồn phu nhân là danh sư lẫy lừng phương đó. Y biết mua bút. Trời đất, chả sánh bằng nét chữ này. Đã mời thái y trình rồi, lúc nãy trong y viện nhốn nháo quá.
Phía sau viện còn phơi thư họa của vương gia, đó là di vật của mẫu thân ngài. Lỡ để thấm ướt thì hỏng mất. Vương Phi, cái lũ ăn hại các người chỉ biết há miệng chờ cơm thôi sao? Vương gia gặp ám sát ở quân doanh cuống nên kéo hết gia nhân đi theo. Đúng là già cả rồi đầu óc lú lẫn. Đường vương phủ mà không có ma nào canh gác, để Vương Phi ngã vật dưới mưa cũng không hay biết. Lũ các người ăn bám làm cái gì chứ? Người bị mất trí à? Trời đổ mưa mà không biết chạy vô nhà đất sao? Ngươi chỉ bị câm chứ không phải đần độn, cho dù muốn lấy lòng bổn vương, cũng không đến mức phải dùng khổ nhục kế để sinh bệnh. Ngươi nghĩ bổn vương thành thơi lắm sao? Tầm mắt chỉ quẩn quanh chuyện yêu đương nhì nữ. Khóc lóc cái gì? Ngươi vùng bằng nheo nhéo. Bổn vương của trách lũ hạ nhân vô tích sự này thôi mà. Vương gia, họa quyền đã thu gom đủ, do nô tài đi tin vương gia bị hành trống rỗng quên bánh. Lúc nãy Vương Phi ra sau viện là để gom lại thư họa. Lò than này chắc là để hơ khô cho thư họa, đúng không? Còn không bao lôi Vương Phi đi thay y phục. Trần đời làm gì có nam nhân vô tâm như ngài. Người ta cất công dọn dẹp kỳ vật của mẫu thân ngài. Ý người ta không biết phản bác nên chèn ép đúng không? Ta bảo này, tiểu mỹ nhân ngài mà không biết tốt nhất thả người ta đi cho khỏe, đỡ để ý ở lại đây hứng chịu thiệt thòi. Cút. Ha ha, nay đụng sát thủ. Nghe đồn tay sát thủ đó khét tiếng lắm, lại còn áp sát được ngài. Cần ta bắt mạch kiểm tra xem sao không? Cút. Ta còn chưa khám xong mà. Ngài bị thương ở đâu? Có nguy kịch không? Ta xem thử được không? Bổn vương vừa trách lầm ngươi, sao không đòi công đạo với ta? Đòi công đạo với phu quân của chính mình sao? Lúc nãy bổn vương bực bội nên to tiếng với người hơi gắt. Nương tử bỏ qua cho nhé. Mớ thư họa đó là vật vô tri, ngươi khờ khạo quá. Chúng là di vật của mẫu thân, là vô giá với ngài mà. Có ổn không? Bị thích khách tấn công thật à? Đường kiếm của tên đó có thể lọt vào quân doanh, cũng là bổn vương lơ là. Này, ngươi bị sao thế? Khóc lóc cái gì? Vương gia bị thương rồi. Sau này ngài có thể đừng để mình bị thương nữa được không? Thì ra Vương Phi của bổn vương lại là một bọc mít ướt. Ngài cười cợt ta. Chút sất sát này không quật ngã được phu quân người đâu, còn đang đợi ngươi vất kiệt ta đây. Ít hôm nữa có quốc yến, tới chừng đó đừng có để bị hù cho ta cũng tham dự sao? Nếu không thì sao? Ngươi là ái phi của bổn vương, ngươi vắng mặt thì bổn vương dắt tay ai? Không chỉ là một nam nhân mà lại còn là một nam vương phi. Ngươi sợ gì chứ? Thái hậu đương đương triệu Vương Phi qua thưởng trà. Vương gia, hoàng thượng còn đang đóng ngài bên trong. Ảnh Tam, có thuộc hạ, người hộ tống Vương Phi đi cùng. Vương Phi mà dụng một cọng tóc, người tự giác mò tới địa lao lãnh roi. Thuộc hạ tuân lệnh. Có sợ không? Có sợ không? Yên tâm, có Ảnh Tam túc trực, không kẻ nào xâm phạm được ngươi. Vì võ nghệ hắn cao cường nhất sao? Một lát nữa người sẽ tự thấm thía. Vương gia còn bận thượng triều bàn chuyện quốc gia đại sự với thánh thượng. Giờ khắc này xin đừng chần chừ nữa. Ấy già, từ khi nào hậu cung lại cho nam nhân tùy ý lui tới vậy? Cái chốn cung đình này đổi thay thành cái chợ giữa phố rồi à? Thục Phi nương nương, Kim An, Vương công công, bổn cung cũng đang trên đường đi vấn an Thái hậu. Thái hậu tĩnh dưỡng buổi trưa đã thức giấc chưa? Bẩm nương nương, Thái hậu vừa uống xong trà đang chờ đợi người đấy. Ai là? Đây là Hoài Bắc Vương Phi, trưởng tử Lâm phủ Lâm Viễn Tu. Ồ, hậu cung này tấp nập xưa nay toàn là nữ nhi. Lần đầu được rửa mắt thấy một nam nhân lại còn phong thân Vương Phi triều đình cơ đấy. Bỏ qua đi, thỉnh an Thái hậu là ưu tiên. Rời gót trước đi. Thục Phi nương nương dường như chẳng mấy thiện cảm với mình. Sao Vương Phi của bọn ta lại phải quốc bộ? Người có ý gì đây? Vương Phi là chính thất, giang là do bệ hạ đích thân ban. Thục Phi có kiệu rước mà Vương Phi của ta lại chịu thiệt. Cứ tưởng dân luyện võ đều lạnh lùng sắt đá, không ngờ lại ruột ngựa đến thế. Vương Phi bản tính là nam nhân, huống hồ Thái hậu truyền lệnh gấp, đào đâu ra thời gian điều kiệu phu. Về sau Vương Phi tiến cung sẽ còn nhiều việc phải lo.
Chút nữa về bẩm báo lại với vương gia, cứ sắm sẵn một chiếc kiệu là tiện bề. Ngươi cũng phiền đến vương gia sao? Việc của vương phi đối với vương gia chính là trọng sự. Vương gia cứ phản đàn hắn hay bô ba, nên lúc này hắn cũng chỉ buông lời thắc mắc thôi. Cớ sao sắc diện Vương công công lại biến sắc đến nhường kia? Ây da, ồn ào cái gì ngoài đó? Thái hậu vừa tỉnh giấc chưa? Gào thét cái gì? Ngươi mượn gan hùm à mà dám quấy của nô tài nào có gan ấy? Ai đến rồi? Tân vương phi của Hoài Bắc Vương phủ. Thái hậu truyền lệnh đến ban trà và vấn an. Thái hậu nương nương an khang trưởng thọ, chính là trụ cột của đại chu chúng ta. Tương lai, thánh thượng nương tựa người để hạ sinh hoàng tử công chúa vui vầy. Lúc đó ngài sẽ tha hồ mà vất vả. Vậy ngươi chừng nào sinh con đẻ cái? Ai ra mới được nhẹ lòng đây? Thái hậu lại trêu ghẹo thần thiếp rồi. Dạo này trốn hậu cung dâm gian những lời đồn thổi ác ý nhường nào, ác ý cỡ nào, con rõ từng lời đồn gì không? Nỗi sầu trong lòng con thấu tận trời xanh. Hoàng thượng dạo này đắm chìm bên vị tiểu thái giám mới nổi. Tha nôi, hoàng thượng sủng ái cung nữ và thái giám nhiên không đụng một ngón tay vào phi tần. Ai to gan dám múa mép trong tẩm cung của thái hậu? Thánh thượng cũng là đối tượng để các người soi mói sao? Ai đã dắt tay vào đây? Kẻ nào mà liệu lĩnh đứt dây thần kinh sợ hãi vậy? Hoài Bắc Vương dẫu sao cũng là bề tôi. Thái hậu và hoàng thượng mới là bậc chí tôn, cùng chung thân phận nô tài, phân biệt gì sang hèn cao thấp. Mấy hôm trước, Biến Kiều Bạch trong cung ta hoa lá, khóc lóc thảm thiết Hoài Bắc Vương của là có máu mặt gớm, bổn cung bị qua mặt thì cũng cho qua. Ngay cả thái hậu nương nương cũng không xem ra gì sao? Diệp. Nô tỳ có mặt, kẻ thiếu giáo dục không được phép bén mảng vào điện của ai ra, đêm ra ngoài dạy lại phép tắc. Nếu vương phi chưa rảnh lễ nghi, thì phơi mình dưới ánh nắng gay gắt kia đi. Đến chừng nào quản thúc ổn thỏa nô bộc của mình, thì mới đủ tư cách bước vào cung thái hậu. Ta đi diện kiến vương gia được chưa? Chẳng lẽ không được? Ta không biết cai quản nô tài, cũng mù tịt cách gian dạy. Lúc bảo ta tới, vương gia có hé răng nửa lời về vụ bắt ngài ấy đâu. Dạy ta đi. Vương phi quyết ý tìm vương gia sao? Vậy chúng ta rút êm trước nhé. Cung thái hậu tưởng là cái chợ chiều muốn xông vào thì xông, muốn tàu thì tàu sao? Chả nhẽ không được. Hắn đến đây ngó lơ luôn cả thái hậu chỉ nhằm vương gia. Thật là ngang ngược. Bà đòi nắn gần vương phi của ta. Chủ tử của ta là do thánh thượng đích thân ban hôn, cùng bang phận nô tài. Ai cho phép người lộng hành với bề trên? Buông ra, buông ra. Hoài Bắc Vương kiêu căng đạo mạn đến nhường này. Chờ ta tấu lại với thái hậu, bọn mi sẽ nếm mùi đau khổ, mở đường cho bọn họ vào. Ai ra cũng tò mò muốn chiêm ngưỡng nhân vật nào. Thái hậu mời Hoài Bắc Vương phi vào điện. Đương kim hoàng thượng không do thái hậu đứt ruột đẻ ra, hai phe đều thâu tóm quyền bính. Vương gia nhà ta là vây cánh của hoàng thượng, Thục phi nương nương là người phe thái hậu. Thục phi tính cắm tai mắt vào vương phủ. Kỳ thực mục đích sâu xa của thái hậu là lôi kéo vương gia. Thái hậu, vị Hoài Bắc Vương phi này tới rồi đây, trầm trồ chưa? Thời buổi này nam nhân cũng nhan sắc ngời ngời thế này. Vương gia nặng nặc nạp ngươi về dinh. Lời của bà ta hàm ý gì? Vương phi nhà ta đội ơn Thục phi nương nương tán dương gì chứ? Lễ nghĩa cơ bản còn mù tịt, có gì đáng để tuyên dương? Đứng trước thái hậu nương nương gối không biết khuỵu xuống thì lễ sao? Hoài Bắc Vương thật là vô pháp vô thiên, giả dụ cả cái phủ đệ đều nhăm nhóng như người. Hoàng tộc còn biết giấu mặt vào đâu? Tai vách mạch rừng ngươi là quý tử nhà Lâm đại nhân, không lẽ Lâm gia cũng phóng túng nề nếp như vậy sao? Vì phòng lẫm liệt vương gia lại rước một đấng nam nhi thật là trướng tai gài mắt. Hoài Bắc Vương cố tình gây trò cười, chính là muốn bôi nhọ quốc thể đại chu. Liễu Diệp không phải nô tài ương bướng, mà là vị vương phi này kiên quyết cự tuyệt học hỏi, không mang án oan đầu. Nếu đã lơ tơ mơ về quy tắc, vậy thì ta sẽ trị theo hình phạt trong cung. Hình phạt trong cung là sao? Giáp mặt thái hậu mà không quỳ gối thì nhận 20 trượng. Nếu vẫn ngoan cố, thì có người bị đánh phế đi ngay trên núi giả đấy. Người đâu? Phụng mệnh vương gia, nghiêm cấm bất cứ ai tiến sát vương phi. Cha, điện của ai ra mà có ám vệ tàng hình cơ đấy? Hoài Bắc Vương định ép ta phải quỳ gối trước đại chu triều đổi họ theo hắn từ thuở nào vậy? Hắn nguyên quán là con của nghịch thần, ngồi ngóp lên địa vị hôm nay cũng nhờ thánh thượng ân chuẩn. Hôm nay nô tài gặp ta còn định làm phản lệnh chủ tử đã buông lời đánh thép, ngươi còn bướng bỉnh không quỳ, y không quỳ. Trước lúc rẽ lối cùng vương gia, vương gia đã răn dạy không được để người khác dẫm đạp lên y. Cho dù là thái hậu, y cũng có quyền đứng thẳng. Ngông cuồng, người đâu? Lập tức bắt trói y lại cho ta. Đương hạ hỏa, đừng phí hơi sức với kẻ bạt hạng này, kẻo lại ảnh hưởng đến ngọc thể thì không hay. Chán sống à, đây là cấm địa hoàng gia. Người to gan xách kiếm vào tận tẩm của thái hậu khi quân phạm thượng, khá lắm. Vương triều đại chu bây giờ đến lượt chó săn chống lưng rồi. Người nghĩ chủ tử của ngươi thâu tóm binh lực, là cái tên thị vệ này có thể ra mặt bênh vực sao? Đã thế ta sẽ lấy máu ngươi để dằn mặt trước. Người tránh ra đi, sẽ bị thương vì ta mất.
Ngài yên tâm, ba cái loại tép diêu này không tới gần được ta đâu. Lũ phế vật các ngươi ngây ra đó làm gì? Á, tạo phản rồi, loạn thật rồi. Hoài Bắc Vương giá lâm. Vương gia thiên tuế, thiên tuế, thiên thiên tuế. Vì khuất cho ngươi rồi. Chủ tử, là do thuộc hạ bất tài. Ảnh Tam, ta giao phó trọng trách cho ngươi. Rốt cuộc có hít kịch hay chưa? Mới chớp mắt quay đi quay lại. Vương phi của bổn vương đã in hẳn một vết xước trên má rồi. Xem ra trước lúc bước vào cung Thái hậu, dấu vết này không hề có ở đây. Thái hậu đương đương ép vương phi phủ phục thi lễ. Do vương phi cự tuyệt, liền sai người dùng để răn đe vương phi, tính toán xử tử luôn cả thuộc hạ. Hừ, cũng do thần thất kính. Tới giờ phút này vẫn chưa vái chào Thái hậu nương nương. Thần xin bái kiến Thái hậu nương nương. Khanh hiếm khi lui tới hậu cung, lễ nghĩa đôi chỗ sai sót. Ai ra chỉ tiện tay rèn giũa vương phi của Khanh một chút, tránh cho việc hắn tác oai tác quái trong phủ đệ của Khanh. Thái hậu nương nương nói ngài đang ám chỉ cái dáng vẻ liễu yếu đào tơ này. Chớp là co rúm lại của Lâm chỉ là một kẻ câm, làm gì có chuyện bướng bỉnh hỗn hào. Hắn thực sự ngông cuồng phản bác Thái hậu, gương mặt này sợ rằng không chỉ sưng tới chừng này đâu. Loại tiện nhân như thế, ai ra đích thân ra tay trừng trị đã là nể mặt hắn lắm rồi. Vương gia đừng coi nhẹ những lễ nghĩa cung đình. Triều đại Chu trước giờ chuyện nam nhân làm phi là điều không tưởng, đồn đãi ra ngoài. Bao nhiêu kẻ sẽ gièm pha sau lưng. Nương nương dụng ý tốt, muốn hỗ trợ ngài dẹp yên chuyện hậu nghiện, nhất định đừng cô phụ ân tình đó. Cho dù là hoàng thượng cũng phải nhường nhịn ai ra ba phần. Chốn này đâu đến lượt ngươi làm càn. Thái hậu nương nương dạy trí phải, thánh ân ban xuống là phúc báo dồi dào. Theo góc độ của Thái hậu, thì có phải đánh gãy tay chân hắn tống xuống địa lao. Hắn dù sao cũng đã câm điếc rồi. Răn đe một chút là đủ. Dẫu sao cũng là người dưới trướng của ngài, ai ra cũng không tiện đụng tay vào, giã cho 10 trượng. Người dẫn về tự thân quản giáo là xong. Nếu bổn vương giao phó ngươi cho Thái hậu xử trí, ngươi có thuận lòng không? Hứng chịu trận đòn này, mạng sống của người em là khó lòng giữ vững. Ta không bận tâm đến tính mạng của ta. Ngay trong đêm động phòng hoa trúc ấy, đáng nghĩa ra đã chấm dứt rồi. Là vương gia đã giữ mạng cho ta. Bổn vương đâu gật đầu cho phép ngươi đến đây lãnh thưởng 3 trượng đâu. Thuộc hạ túc trực, ai xuống tay đây? Phế bỏ đôi tay của ả đi. Cung nữ Kiều Bạch tội khi quân phạm thượng. Thần chỉ thi hành theo thiết luật quân doanh, phế tay ả để cảnh cáo thôi. Tiêu Dạ, ngươi dám lộng hành ngay trong điện của ai ra? Nếu để hoàng thượng nắm được thóp, ngươi nghĩ mình là cái thá gì? Ngươi đâu? Tức tốc với hoàng thượng tới đây. Là do nô tỳ mù quáng, khấu đầu xin vương gia tha mạng, xin vương phi mở lượng hài hà, thục phi nương nương cứu nô tỳ với, đều là do người chỉ đạo nô tỳ qua vương phủ quyến, là người xúi bẩy nô tỳ động tay động chân với y. Cút ngay, đồ đô tài chết tiệt! Sai khiến ngươi mồi chài vương gia bao là phi tần của đương kim thánh thượng, gì phải giờ trò đó. Ngươi đừng hòng vùng vẫy vô vọng mà bấu víu làm nô tỳ của bổn cung nữa. Toàn bộ do nương nương giật dây nô tỳ, lệnh nô tỳ tranh sủng chiếm ngôi vương phi, thậm chí xúi dục nô tỳ bỏ độc vào thuốc của vương phi. Những việc đó đâu phải tự dưng toàn là nương nương ép buộc đó. Đầu độc, thứ hỗn xược. Bổn cung sai ngươi hạ độc hồi nào, không khẩn trương con tiện tỷ phản chủ này ra ngoài xử lý cho bổn vương lại thấy hiếu kỳ loại độc gì cơ đấy, nô tỳ không rành. Vương gia là cổ độc. Tiểu cung nữ này bị gài cổ độc trong người, nếu tiết lộ danh tính độc dược, thất khiếu sẽ ưa máu mà vong mạng. Hoàng thượng giá lâm. Bình thân đi, nghe bẩm báo trong cung mẫu hậu có tuồng hay, chấm ghé qua thưởng thức. Nhi thần thỉnh an mẫu hậu. Hoàng đế mà trễ một nhịp nữa, nằm la liệt dưới sàn khéo lại là ai ra? Nhìn xem lũ trọng thần mà ngươi nuôi dưỡng, lộng hành ngay giữa điện của ai ra? Máu me đầm đìa thế này, hệ thống để đi đâu? Mẫu hậu quá lời rồi. Tiêu Trạch hắn đâu có gan đó, đâu có gan. Ngay trên đại bản danh của ta, hắn hạ lệnh giết một cung nữ. Máu vàng tùng tuế. Trông giống kẻ nhát gan chỗ nào? Hoàng đế dạo này đủ lông đủ cánh rồi. Không phải là nhi thần muốn bay cao bay xa, mà là do trà ngon quá. Mẫu hậu, chung trà này tuyệt hảo vô song. Hoàng thượng, thần thiếp sợ chết khiếp đi được. Thần thiếp một nữ nhi trần yếu tay mềm, đã bao giờ tận mắt chứng kiến cảnh tượng Kiều Bạch bị hàm oan tày trời. Vương ra lệnh cho thủ hạ phế tay rồi. Ai phi cỡ sao phải nức nở. Chấm ở đây lấy lại công bằng cho nàng đây. Hoàng thượng, nếu không có ngài, thần thiếp em rằng kiếp này chỉ còn nước nuốt uất ức xuống suối vàng. Hoàng đế định dĩ hòa 6 quý thế này à? Thế mẫu hậu muốn xử lý Hoài Bắc Vương thế nào? Hứ, ai ra em là nói ra người lại sót. Hoài Bắc Vương là cánh tay đắc lực của người kia mà lại nói đùa. Trọng tâm của nhi thần vĩnh viễn là đạo hiếu. Thái hậu luôn đặt lên hàng đầu. Người cứ mở lời, nhi thần tuyệt đối tuân theo. Phế bỏ tước vị vương gia, giáng làm dân thường, phạt 50 trượng, tống cổ khỏi kinh thành. Quyết định này,
Hoàng đế có vừa lòng không? Vừa lòng, chớ vội. Giờ khắc này rồi còn bảo chớ vội. Tiêu Trạch, ngươi có thắc mắc gì về quyết định của Thái hậu không? Thần tuân chỉ, nãy ngươi mà ngoan ngoãn, thì liệu có lâm vào kết cục này không? Khoan bàn chuyện hình phạt, nhi thần vẫn còn một vấn đề thỉnh giáo mẫu hậu. Chuyện gì? Sứ thần 6 nước tiền triều mang tới quốc thư Yên quốc. Bọn họ đòi cống nạp công chúa để hoán binh đao, nhưng đại chu ta chừng như chỉ còn lại hoàng tỷ đang dỗi dãi. Mẫu hậu hãy ấn định ngày lành để đưa muội muội đi gả thôi. Thái tử nước Yên đánh tiếng cầu thần, nghe nói hậu viện thái tử đông đúc phi tần, nam nữ đủ cả, thậm chí có vô số càn nguyên lâu lan. Muội muội bước sang đó, một bước lên nắm quyền quản lý chừng đó sinh hẳn mỗi ngày đều trôi qua trong điều này vạn vạn không thể. Hoàng đế á, ta chỉ có một viên minh châu duy nhất. Dạo này bọn nước Yên cứ quấy rối vùng biên. Triều đình đang khan hiếm tướng tài, hầu ra dẫu có nung nấu ý định dẫn binh chinh chiến, cũng chẳng quen thủy thổ vùng lạnh giá phương Bắc ấy. Quốc khố đang cạn kiệt, mẫu hậu xin hãy cân nhắc đại cục vương triều. Triều vừa chốt lại nghị quyết rồi, chắc chắn sẽ ghi tạc ân sủng hòa thân. Biết đâu chừng công chúa lại thọ thêm vài năm thì sao? Hoàng đế, đó là muội muội ruột già của ngươi đấy. Làm thế nào bây giờ? Chẳng lẽ chỉ còn mỗi hạ sách hòa thân? Ngài cũng phán biên giới đang loạn lạc, đủ chứng tỏ bọn Yến đâu có ngoan ngoãn. Hầu ra tướng quân, chẳng lẽ đại chu ta hết người rồi sao? Vẫn còn một tướng xuất chúng, ai cơ? Chính là Tiêu Trạch vừa bị mẫu hậu giáng xuống hàng dân đen lúc này đó. Thực ra Hoài Bắc Vương vốn định ngự giá thân chinh, kiên quyết chặn đường công chúa xuất giá. Nhưng với cục diện hôm nay, sao ta có thể để mẫu hậu phật ý chứ? Em là gả công chúa đi là lối thoát duy nhất rồi. Ngươi sao thế? Bổn vương làm ngươi say đắm đến vậy sao? Sao cứ réo mãi Tiểu Trạch thế? Rốt cuộc xử lý thế nào? Trông mong mẫu hậu bớt giận. Ha ha ha, chuyển thái y. Chọc cho mẫu hậu của chấm giận ngất lịm rồi. Người đó, thân thể thái hậu hao mòn nhường này. Hôm nào trong cung cũng nên rước pháp sư về cúng kiếng một khóa. Ra đây chính là tiểu mỹ nhân người lén rước về cung đây sao? Chăm nghe không bằng một thấy. Xóa ra một chút đi. Trực diện mẫu hậu của ta mà vẫn ngạo mạn, quyết không cúi đầu. Con người có khí tiết thế này chắc không em sợ chậm đầu. Ngài đừng hù ý nữa. Mắt ngấn lệ, chân mày cong tít. Nhìn xem, đích thị là hạt mầm tình si. Ngươi vớ bở rồi đấy. Nhưng mà vương phủ để ngươi đói mèo sao mà nội ngươi ốm nhòm ốm nhách thế này? Hay là mai mốt thỉnh thoảng ghé cung bổ bạn dùng bữa nhé? Chấm chẳng lạnh nhạt như ngươi tưởng đâu. Người đầu rõ, thời gian trước dọn sẵn bao nhiêu mối cho hắn tuyển phi, hắn lắc đầu từ chối giáo trọi. Bữa nọ tự nhiên đệ đơn cầu hôn, chấm giật này mình, ta biết ta trèo cao không tới vương gia. Ai nói ngươi không tới? Tự ta tự giác, vương gia khác xa một vực so với lời đồn đại. Lời đồn dân gian chỉ là chuyện phiếm, bổn vương đã đóng dấu ai làm thê tử của ta, thì kẻ đó nghiễm nhiên ngồi yên vị. Thái hậu định xử lý ra sao đây? Thái hậu quyết không nhả ai nữ đi hòa thân nước Yên đâu. Tỉnh dậy lại díu dít xin xỏ ngươi cho coi. Tới lúc đó nể tình chấm, ngươi gật đầu đồng ý đi. Hoàng thượng giá lâm. Hoài Bắc Vương đến. Ngô Hoàng vạn tuế vạn vạn tuế. Chúng ái khanh bình thân. Nghe danh Hoài Bắc Vương bách chiến bách thắng, người dân kinh thành đều xôn xao bàn tán chuyện ngài rước nam nhân lập phi. Chẳng hay điều này có thật không? Nam nhân thì sao chứ? Sở thích sủng đam, thói long dương. Nước ngài không có chuyện này à? Ha ha ha. Chỉ là thân nam nhi làm phi, hẳn phải sở hữu tuyệt kỹ riêng để làm vui lòng vương gia trong phủ chứ. Hiện giờ bá quan tụ họp đầy đủ, không biết vương phi đã có mặt chưa? Có thể biểu diễn một khúc nghê thường. Sứ thần hài hước thật, nam nhân lập phi đã là chuyện khôi hài rồi. Đương triều vương phi đâu thể múa may lung tung. Hay để tiểu nữ biểu diễn thay vương phi. Tiểu nữ xin tình nguyện biểu diễn phục vụ các đại nhân. Nhi nữ chán ngắt rồi. Ắt hẳn Hoài Bắc Vương phi phải am hiểu những điệu bộ quyến rũ lạ thường nào đó. Vương gia xin chớ giấu diếm thế. Chúng ta vượt vạn dặm tới đây. Lẽ nào xin vương phi một điệu múa cũng bị cự tuyệt sao? Vương gia dụng binh như thần, nhãn quan nhìn người sao mà lầm lạc được. Tuyệt sắc giai nhân như thế phải mời ra chiêm vương chứ, dựa vào đâu mà bắt vương gia? Tính khí vương gia nóng này, mọi người đừng phiền lòng. Hắn nâng niu tiểu mỹ nhân nhà hắn nhất trên đời, sao mà cho được? Mọi người xin chớ ép buộc, trái ý hắn rồi đổ bệnh ra đó, chấm lại chịu vạ lây. Vương gia, ta đi múa được không? Ngươi múa, ta chưa hề thấy ngươi múa cho vương gia xem bao giờ. Nếu có biểu hiện hoàng sợ, lập tức rúc vào lồng ngực bổn vương. Không kẻ nào dám chê cười ngươi đâu. Không ngờ nam nhân của hắn lại yêu mị chừng này. Đẹp quá. Ta muốn cưới, y mà xuất thân là tiểu quan Thanh Lâu. Em rằng danh hiệu đệ nhất đào kép phải treo tới tận năm sau rồi.
Dám sỉ nhục vương phi, không sợ rớt cái lưỡi đó à? Hừ, ha ha ha, vui đùa chút thôi. Chả nhẽ tưởng Hoài Bắc Vương để tâm thật. Nam tử điệu múa, đó là ngón nghề của tiểu quan Thanh Lâu cơ mà. Hoàng thượng, vương phi chả có khí lực, đứng nãy giờ múa là mau đi, chớ làm bôi nhọ thể diện đại chu nữa. Ha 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 ha, Hoài Bắc Vương tinh danh một kiếp mặt vì người này chỉ được mỗi vỏ bọc, trong đầu giống tuyết, đồ đần. Ha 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 ha. Nếu Ái Phi muốn biểu diễn, Hoàng thượng cũng chưa gió tấu khúc gì, vậy để thần hòa tấu cho. Có khi kiếm cớ lẻn đi tiểu rồi, rõ ràng là Hoàng, hắn chẳng hoảng sợ chút nào. Tuyệt, tiết mục này trong cung đình của là của hiếm. Nếu ta là Hoài Bắc Vương, ta cũng muốn đóng cửa phủ chìm đắm hoan lạc. Sở hữu mỹ nhân như vậy, dẫu có từ giã cõi đời cũng cam lòng. Anh. Ta đâu làm xấu mặt vương gia chứ? Không kẻ nào bị kịp. Bổn vương chẳng hề biết người thạo múa. Lát nữa về tư dinh, chỉ múa cho một mình bổn vương xem được không? Ta có thể ra ngoài đi vệ sinh được không? Hơi men trên bàn tiệc nồng quá, nếu cảm thấy ngột ngạt, ra ngoài dạo một vòng cho tỉnh táo rồi hẵng vào. Cảnh sắc hữu tình quá. Vương phi có muốn sang thiên điện phía trước nơi nghỉ một chút không? Vương phi cứ vào trong ngự tọa. Nô tài túc trực ngoài này đợi ngài, bao giờ ngài khỏe, nô tài sẽ dẫn ngài về lại buổi yến tiệc. Cha biệt tâm đâu rồi? Anh, đừng nện con, Hoan Nhi không ngốc đâu. Ngươi không té ngã à? Ngươi là người tốt. Công chúa hứa sẽ tậu nương tử cho con. Đây đâu phải nương tử, là nam nhi mà. Con không chịu, con muốn đi ra, con muốn ra ngoài kiếm nương tử. Là Tường Hòa công chúa mà vương gia đàm đạo hôm nay. Ngươi là nương tử của anh Nguyệt sao? Là nương tử của anh Nguyệt sao? Có kẻ đã trút thuốc anh Nguyệt, nhốt hắn vào lãnh cung rồi nhốt chung với mình. Không, ngươi không phải nương tử, ngươi là nam nhi. Ngươi là phu quân của ta. Phu quân, khoái quá. Bản thân mang trên mình tước vị Hoài Bắc Vương phi. Tình cảnh này, nếu bại lộ, danh dự vương gia sẽ theo gió mà bay. Không được đi. Phu quân không được đi. Phu quân không được đi. Chịu khó làm một đứa bé sẽ qua cơn vật vã thôi. Ta cần đi vệ sinh. La Càn Nguyên. Anh Nguyệt này thân phận không hề tầm thường. Trong người hắn có dòng máu lâu lan. Nếu tiến sát lại gần, hắn sẽ bộc phát sức mạnh. Lúc ấy hai kẻ, một câm một dại. Dẫu có mọc cả vạn cái miệng cũng thành mình không xong. Sao vậy? Tên thái giám tháp tùng vương phi lúc nãy hình như về rồi, nhưng vương phi lại chả thấy đâu. Lạc đường rồi chăng? Hoàng cung này rắc rối lắm, ngự hoa viên đan sen chi chít ngõ hẻm. Bổn vương đi tìm, vương gia đang định tìm vương phi sao? Đưa tên thái giám dẫn đường lúc nãy tới đây. Vương gia, mất dạng rồi, lùng sục khắp dạ tiệc, chẳng thấy bóng dáng tên tiểu thái giám đó đâu. Đục tung toàn bộ khu vực xung quanh, bẩm với hoàng thượng, những kẻ đã rời ghế hôm nay, cấm tuyệt đối quay trở lại vị trí. Lãnh cung cũng phải bới tìm, vâng. Truy lùng, dẫu có lật tung hoàng cung lên, cũng phải bới ra người bằng được. Loạn thật rồi. Hoài Bắc Vương này định đảo chính thật sao? Sai hào, công chúa của chúng ta còn mong chờ Hoài Bắc Vương dẹp loạn đó. Đâu thể nào đẩy công chúa hỏa thân thật được. Người bớt giận, hạ hỏa đi. Được rồi, Lưu Mama, người dẫn quân xuống phía lãnh cung dạo một vòng. Trọng điểm hôm nay là che chở công chúa, tuyệt đối tránh để người quanh Hoài Bắc Vương nhúng chàm. Nô tỳ tường tận, nô tỳ xuất phát ngay. Thơm quá, mùi hương nào ngạt quá.
Câu tử, bị làm sao thế này? Lỗi tại anh Nguyệt, gây khó dễ cho người rồi. Lại đây, phen này hứa đứng im re luôn. Vương gia, Thái hậu phái lão nô tháp tùng ngài tìm kiếm Vương phi. Mục đích là bảo toàn hòa khí với vương gia. Bổn vương thấu hiểu Thái hậu vì thương công chúa. Về sau chỉ cần Thái hậu an hưởng vinh hoa, thì bổn vương sẽ không sinh sự nữa. Chướng ngại ngay phía trước, cung phủ trước mặt. Lâm Viễn Tu, người đang nấp bên trong sao? Anh Nguyệt không thể bị phát giác được. Phá cửa, lũ vô dụng các người còn không mau gọi người hỗ trợ. Tiểu thế tử thất lạc, các người liệu cái mạng đi. Vương gia xuất hiện ở đây lẽ ra phải cùng Vương phi dâng tiểu mua vui trong yến tiệc chứ, cớ sao lại lưu lạc đến ranh giới lãnh cung này? Phá toang cánh cửa này cho ta. Ái cha, đây là tầm cung lúc sinh thời của chưa có thủ dụ của hoàng thượng, tuyệt nhiên không một ai được bước qua. Đây là điều tối kỵ đó. Lâm Viễn Tu, vương gia làm vậy vạn vạn không thể. Lâm Viễn Tu, Lâm Viễn Tu, là ta đây. Là vương gia. Lật tung cái khu vực này lên, truy lùng xem còn ai trốn trong này. Vương gia, là tiểu thế tử giấu đi. Khẩn trương bố trí người hộ tống về. Hơi lặng tiếng thôi, rõ. Đây là phu quân ta, tuyệt đối không được cướp đi. Xê ra, nếu muốn hắn tiếp tục sống thì dạt sang một bên, không muốn phu quân mệnh hệ gì đâu. Phu quân của ta kiếp này chỉ có một thôi. Đợi hắn tỉnh táo thì hãy lau dọn, khôi phục thần trí rồi hãy vận chuyển. Vương gia lâu lắm không về dinh, ngay lúc này còn giở trò quyến rũ bổn vương sao? Là hơi thở của vương gia. Ây da, tình huống gì mà thân tàn thế này? Chuẩn bị nước, rút lui hết, rút lui hết. Có nên triệu thái y tới không? Ngay từ lúc bước vào, Vương phi đã bộc lộ bữa nửa tháng lại húng thời tí là sốt cao hầm hập. Thái y từng dặn dò kỹ lưỡng rồi, mỗi bữa ăn đều phải kèm thảo dược tầm bổ. Chuyến tiến cung hôm nay em là báo táp rồi. Tất tốc vời ý đến đây. Vời đến cũng vô phường cứu chữa, lùi xuống hết đi. Cấm chỉ bất kỳ ai bén mảng tới, lùi ra xa một chút. Lâm Viễn Tu, nhìn cho rõ trước mặt là ai mà to gan bơn trớn bổn vương thế? Hả, biết thân phận ta là ai không? Là vương gia. Nếu tiến thêm một tấc, bổn vương không chịu trách nhiệm mọi hậu của đâu đấy. Chỉ có khí tức của vương gia mới giúp y dịu cơn nóng. Ôm vào lòng. Câu chuyện của đôi ta vừa mới được lật trang đầu. Bằng thành ngọc khiết thế này, nếu bổn vương không đếm thử hương thơm thì sao có thể coi là vương phi của ta được? Phụng Thiên Thừa Vận, hoàng đế chiếu viết, ban hôn cho đích tử Lâm gia gả cho Hoài Bắc Vương làm phi. Vương đạo lập tức phụng chỉ nhập phủ. Người không phận sự lùi ra, nam nhân mà làm phi sao? Cậu lại phải gả cho Hoài Bắc Vương. Người trên tay ngài ấy còn nhiều hơn cả hắc bạch vô thường. Hơn nữa lại thành hôn giữa đêm khuya. Đây chẳng phải rõ ràng là muốn làm minh hôn sao? Lâm công tử phen này lành ít giữ nhiều rồi. Bệ hạ vạn tuế, vạn vạn tuế. Vương gia thiên tuế, thiên thiên tuế. Tân nương qua cửa, cất kiệu. Người cẩn thận bước đi, nô tỳ đến ngay. Hoài Bắc Vương trước này vẫn luôn ở trong quân danh thao luyện, chưa từng hồi phủ. Hỉ nương, dìu người mới vào cửa. Vâng vâng vâng, nô tỳ tuân mệnh. Chuyện này, sao lại có lý lẽ bái đường với một chú chó chứ? Nhất bái thiên địa, hòa thuận đầm ấm. Nhị bái cao đường, mẹ chồng con dâu thuận hòa. Phù thề giao bái. Đáng thương cho Lâm công tử, một bậc văn nhân vậy mà phải chịu sự sỉ nhục thế này. Vương đó từ nhỏ đã lớn lên ở bên nói diện mạo gớm ghiếc, chỉ nhìn thoáng qua cũng đủ giật mình gặp ác mộng. Lễ thành, có người bảo ngài ấy ở biên cương còn dùng hộp sọ người để uống rượu đấy. Đây chẳng phải là kẻ dã man sao? Vương gia vẫn còn ở trong binh doanh, vương phi cứ ở yên chờ đợi là được. Vương gia và Lâm gia là kẻ thù không đội trời chung đấy. Thật sự
Vương gia hồi phủ, ở Đông Tẩm Điện, người đâu? Bổn vương đương nhiên không thể lạnh nhạt với vương phi trong đêm tân hôn được. Dẫn đường, vâng. Muốn giết ta sao? Ngươi còn chưa đủ tư cách. Sợ rồi, sao không cầu xin tha mạng? Xin ngài buông tha cho Lâm gia. Thì ra là kẻ câm, thú vị đấy. Rất thơm. Nam nhân này có thể ngửi thấy mùi hương trên người mình. Chuyện này sao có thể?